Xin chào tất cả các bạn. Như các bạn cũng đã xem qua clip về công dụng tẩy rửa keo của nước CV6 được phân phối độc quyền bởi Mr. Vân, và các bạn sẽ thật sự ngạc nhiên vì công dụng của nước CV6 không chỉ áp dụng trong ngành ép kính mà ngoài ra chúng còn được áp dụng trong các ngành khác như là sửa chữa laptop hay điện thoại, vân vân. Sau đây thì xin mời các bạn xem một clip. Đây các bạn, như các bạn đã thấy, những con chip khi các bạn lấy ra khỏi men thì chúng thường rất là dơ, bám bẩn bởi nhựa thông hoặc là các loại hợp chất khác. Thì sau đây mình sẽ dùng nước CV6 được chiết ra từ một cái bình cho nó tiện sử dụng. Rồi mời các bạn xem công dụng của nó. CV6 sẽ tẩy cực mạnh những cái chất bám bẩn trên men của bạn mà không làm ảnh hưởng gì đến men của bạn. Lưu ý với các bạn một điều, đó là chúng ta không nên dùng CV6 để lau lên các bề mặt nhựa có màu hoặc là nhựa mỏng, vì điều đó có thể làm hư bề mặt của nhựa. Đây mình sẽ lấy ví dụ cho các bạn xem ha. Vâng, đây rất mạnh. Sản phẩm này được phân phối độc quyền bởi Mr. Vân nhé các bạn. Mọi chi tiết các bạn liên hệ trên link trên website trên màn hình này. Đặc biệt nó có thể là tẩy rửa cho các bạn nhìn rõ mã số của IC. Và đặc biệt một điều rất quan trọng đó là nó có thể tẩy rõ cho các bạn nhìn thấy được những con mã số của những con IC để các bạn tiện trong cái việc mình đóng IC đây. Rất là sạch đúng không ạ? Vâng, rất là sạch. Cái này các bạn có thể sử dụng để vệ sinh các mail như là laptop hay máy tính bảng các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem clip.